So this is the first level, or even might be for somebody is having a difficult to maintaining the balance with both hands, like she cannot be controlled. She cannot be controlled. So in this case, you can try with one hand. One hand she can be controlled. You can see that. But we will be practice today. The two members will practice together. So that you can feel and you can experience your maximum capacity, your maximum ability to come in the posture. For her, she is quite flexible, so might be she can be do it. Now just try to be flexible. Or you try with the straight. Now leg straight first. So you have to be control your partner, giving her responsibility. And then I'm not saying that you have to be so exact same like her. You just find your own level. Maybe somebody can become here. Or maybe somebody can come here. Or maybe somebody can come here. Relax. You go. You understand? Please remember, practice together. That's why, so that you can give support. If you practice alone, so it can be cause of any injury or any accident. That's why. We will learn to think. Why? Nin lăn nha. Cần tập trung thêm. You have to give adjustment to the spot. Yes. Yes. Good. Yes. Control. Very good. Strong spine. No need to push harder. No need. Yes. Try. Help. And helping. You help her. Good. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Luộc thêm không? Thở đi chị. Thăng tay. Em còn nhé. Thăng tay. Thăng tay. Yes. Chậm. Đi xuống. Em nào nâng hai cô chân chậm. Những người đang hiểu thì yoga chứ không phải. Cầm một cái. Bó lên con. Lily con. Now, lưng. I'm just focusing on the spine more. Tôi đang tập trung vào lưng của cô ấy. Now. Do not push harder. I'm telling you. You feel it's enough? Okay. Không được là những mà bạn ấy tác động của bạn ấy, chỉ cần bạn ấy cảm nhận cơ thể của bạn ấy là được. Nắm được cổ chân rồi đấy. 8, Nắm cổ chân. 9, very good. Lunge, help me. See nearby. Giúp cho cô ấy cầm được cái chân của mình. Được không? Rồi, nào. Surgeon ready. Đúng. Duỗi mũi chân sau đi. Duỗi mũi chân, đúng rồi. Thang tay, đau lên một chút. Thang tay đau lên một chút. Xuống tay dần đi. Ok. Baru jalan nih. Vươn ngược lên trước. Vươn ngược lên ạ. Ini cek ulah lagi.
tay chị trước. Rồi, cố thẳng tay đã. Thở đều đi chị. Control. Thở đều đi đã. Điều chỉnh cơ thể của chị. Control. Thang tay một nhé. Kiểm soát cơ thể của chị. Kiểm soát. Rồi, thẳng tay phải cho chị. Kiểm soát nhé. Thẳng tay phải đi. Rồi. Tay phải cơ. Kiểm Tay soát. phải cơ. Rồi. Control. Tốt lắm. Được rồi. Mặt này. Chỉ chân ra đi. Chán chị. Làm đi. Tay xuống, thang tay, thang tay, thang tay, thang tay, thang tay vuông, thang tay, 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 thang tay. जैसा जब इसकी ये जो रस्सी पीछे खींच